Chào mọi người đến với kênh của Huga, mình là Hùng. Thì trong video hôm nay mình sẽ phân tích cho mọi người hai cái giải pháp. Thứ nhất là một cái ngăn kéo sử dụng ray hộp. Giải pháp thứ hai là một cái ngăn kéo sử dụng phụ kiện bằng inox. Đâu mới là giải pháp hợp lý để chúng ta ứng dụng vào trong căn bếp? Câu hỏi này được khá là nhiều người ta quan tâm. Nhưng để phân tích một cách khách quan nhất thì trong video này mình nghĩ rằng nó sẽ có thể giải đáp được một cách đầy đủ cho chúng ta hiểu được khách quan nhất. Trước tiên thì mình sẽ nói về ray hộp trước. Ray hộp ở đây chúng ta hiểu như này. Thứ nhất, ray hộp đương nhiên là nó sẽ có những cái thành hộp bên trái và thành hộp bên phải. Bên dưới nó sẽ có một cái bộ ray chức năng. Chúng ta cứ hiểu đơn giản là ray hộp thì nó sẽ có thành hộp trái, thành hộp phải và một bộ ray để cấu tạo thành một cái hộp như này. Đây mình có một cái ngăn kéo trực quang để mọi người dễ hình dung nè. Để cấu thành một cái ngăn kéo ray hộp này thì chúng ta cần phải làm, thứ nhất là làm cái đáy nè, làm cái hậu nè, và thậm chí là cái mặt cánh phía trước. Đó là 3 bộ phận chúng ta phải cần làm. Rồi sau đó chúng ta lắp ghép lại thành một ngăn kéo như này, gọi là ngăn kéo hoàn chỉnh. Thì bên trong nó dường như là chỉ là một cái mặt phẳng đáy thôi, và chúng ta muốn để bất cứ đồ gì vào trong này cũng được. Và nhiệm vụ nó là kéo ra vào, đặt đồ vào rồi đợi lại. Đó, đơn giản chỉ là ray hộp là như thế. Nhưng mà cái hay của ray hộp là gì? Nó có hai cái thành hộp hai bên nè, nó sẽ giúp cho gì ạ? Cái ngăn kéo chúng ta nó được cứng cáp, vững chắc. Và hai cái thành hộp này thì nó bằng kim loại nha mọi người, kim loại. Nó sẽ giúp cho trọng lượng của ngăn kéo được nhẹ nhàng hơn, vuông vắn hơn, dễ lắp ráp hơn. Đơn giản là ray hộp là như thế. Rồi tiếp tục là một cái phụ kiện bằng inox. Phụ kiện inox thì chúng ta sẽ nhìn vào và chúng ta thấy rất là rõ ràng. Thứ nhất là nó được bao quanh bởi một cái khung inox hoàn thiện như này. Nhưng cái hay của phụ kiện inox đó chính là nó có phân chia chức năng bên trong. Mình ví dụ đây là một cái module rời nè. Module này thì nó có những cái rãnh để chúng ta úp những cái chén nhỏ nhỏ. Rồi chúng ta có thể nhấc nó ra ngoài để dọn ra bàn ăn. Đây là một module rời rất là hay. Rồi tiếp tục là một cái module rời nữa để chúng ta úp được dĩa. Nó có những cái rãnh úp dĩa nè, mọi người thấy không ạ? Rất là hay, cực kỳ tiện lợi để chúng ta có thể nhấc di chuyển ra ngoài. Chưa hết đâu nha mọi người. Tiếp tục là một cái nơi để chúng ta đựng thìa, muỗng đó, hoặc là đũa với một cái khay nhựa như này. Rồi chưa hết đâu. Bên này nó vẫn còn thêm cái chức năng đó là gì ạ? Chúng ta để thêm một số cái ly á, mọi người úp vào những cái này. Đó, nước nó sẽ chảy xuống dưới. Đây, úp được ly. Thì lúc nãy giờ là mọi người thấy không ạ? Một cái phụ kiện inox thôi. Nhưng bên trong của nó phân ra rất nhiều cái phần chức năng. Mà những phần chức năng này chúng ta có thể tháo rời để di chuyển ra ngoài. Rất là hay và tiện ích. Chưa kể, ở bên dưới nó vẫn còn một cái khay hứng nước bằng nhựa nữa, nằm bên dưới này. Thì khi tất cả những thứ này nó có nước, nó sẽ chảy xuống dưới cái khay đó. Và chúng ta sẽ lấy khay đó ra để đi đổ nước đi. Và bên dưới cùng nó sẽ có một bộ ray. Thì đó, mỗi cái ngăn kéo thì nó đều bao gồm một cái cặp ray và một cái phần ngăn kéo bên trên. Thay vì ray hộp chúng ta phải làm phần lưng nè, phần đáy nè, thì qua phần phụ kiện inox này dường như chúng ta chỉ cần chuẩn bị đúng duy nhất một cái mặt cánh. Cái nào lợi hơn mọi người? Nếu mà xét về vấn đề là đơn giản, gọn gàng thì có lẽ là phụ kiện inox đã chiếm được cảm tình của chúng ta, đúng không ạ? Bởi vì nó đầy đủ hết rồi. Những cái gì chúng ta quan tâm, những cái gì chúng ta cần thì phụ kiện inox này nó đều đáp ứng được tốt hết. Đó là xét về mặt chức năng hai bên. Nếu như cái ngăn kéo ray hộp á, mà chúng ta muốn có được chức năng đầy đủ như phụ kiện inox thì chúng ta phải tăng thêm kinh phí, mua thêm những phụ kiện rời để đặt vào bên trong. Mình ví dụ cái ray hộp này muốn có thể úp được chén đĩa thì chúng ta phải mua thêm phụ kiện như này để chúng ta đặt vào bên trong. Đó, hoặc là muỗng đũa hoặc là những cái gì liên quan tới dĩa đi thì chúng ta phải mua phụ kiện rời để đặt vào bên trong. Còn nếu không thì chúng ta đặt trực tiếp vào trong này theo phương án là xếp chồng với nhau. Đó, cũng có rất là nhiều cách có thể đặt vào trong này, nhưng mà nó sẽ phát sinh chi phí chứ không có miễn phí và đi cùng như cái giải pháp bên inox này. Và cái hay tiếp nữa là mọi người có thể thấy được rất là rõ ràng, đó chính là gì ạ? Cái việc mà sử dụng ray hộp á, thì nó không hề có ngăn hứng nước. Mà nếu chúng ta đổ nước xuống này, cái ngăn này nếu làm bằng nhựa, cái đáy là bằng nhựa hoặc làm bằng gỗ, mình ví dụ bằng gỗ đi, thì đổ nước xuống đây là thua rồi. Đổ nước là không lâu được mà nó cũng không thoát được. Nó sẽ nằm trực tiếp xuống cái phần đáy của ray hộp này. Thì nhìn vô là chúng ta thấy thằng đây 10 điểm và thằng đây là 0 điểm rồi, đúng không ạ? Đó, nếu là góc nhìn của mọi người chắc hẳn chúng ta sẽ thấy được rõ ràng như thế. Cái góc nhìn của mình phân tích không chỉ là về mặt chức năng, còn phân tích thêm cho chúng ta thêm một số khía cạnh để chúng ta thấy được. Ví dụ như thị trường 10 đơn vị thi công thì hết 10 đơn vị người ta sẽ tư vấn giải pháp là sử dụng những phụ kiện inox này. Thì bởi vì những cái ưu điểm của nó nhìn vô là chúng ta thấy được, chúng ta thích ngay và luôn. Còn một cái ngăn kéo như thế này làm thì tốn kém, giá thành mình chưa nói tới nha. Làm thì tốn kém là cái lưng này, đáy nè, và thậm chí là cách lắp ráp của nó chưa chắc gì đã dễ dàng, nó rất là nhiều cái phiền toái. Thì tại sao chúng ta vẫn phải chọn nó? Thì đương nhiên là chúng ta sẽ ưu tiên về cái phụ kiện inox này là chính. Nhưng cái vấn đề nó nằm ở đây là khi về mặt chức năng thì
đôi khi là những cái chức năng liên quan tới phụ kiện như này thì không phải lúc nào cũng cần đầy đủ hết, bởi vì chén bát, chén đĩa chúng ta có thể rất nhiều giải pháp xếp chồng nó lên nhau thành một chồng, hoặc là dĩa cũng tương tự như thế. Hoặc là chúng ta, bởi vì nó là những cái đồ nặng, chúng ta chỉ cần có những cái tấm lót trong ngăn kéo này thì đồ đạc bỏ vào trong này nó cũng đã đảm bảo rồi, kéo ra kéo vào nó không có xê dịch rồi. Đương nhiên thì nó không có thể phân chia rõ ràng như bên này được, nhưng mà muốn phân chia thì đương nhiên chúng ta phải phát sinh thêm chi phí. Nhưng cái hay nó nằm ở đây, thông thường những cái ngăn kéo khi mà chúng ta để những cái đồ mà liên quan tới yếu tố là ẩm ướt hoặc là vẫn còn chút ít nước thì nó sẽ sao ạ? Nó sẽ có hiện tượng là bốc hơi. Nếu chúng ta lâu ngày không mở ra thì cái khoang tủ nó sẽ bị hôi. Và chưa kể, nếu như cái thằng này nó đã có cái khay hứng nước thì đương nhiên nó không hỏng, đúng không ạ? Nhưng thằng này không có khay hứng nước thì nó hỏng. Nhưng mà cũng nhờ cái việc mà không có khay hứng nước thì chúng ta ý thức được rằng cái này nó không để được đồ ướt nè, là chúng ta luôn luôn để đồ ở trạng thái là khô ráo. Mà khi khô ráo thì nó sẽ có lợi rất nhiều về mặt lâu dài, đó chính là có thể bảo quản một cách lâu dài hơn. Còn bên này nếu chúng ta không định kỳ đổ nước từ cái khay hứng nước bên dưới thì nó dẫn tới là cái hơi nước bốc lên. Và trong cái khoang tủ chúng ta đôi khi làm gỗ thì nó có thể là cái hơi nó bốc lên mà mọi người không mở ngăn kéo ra thì cái hơi ẩm, hơi nước nó đi đâu? Một là nó sẽ thấm vào bên trong phần gỗ nếu như đó là gỗ, còn nếu như nhựa thì nó sẽ động là cái mùi hôi bên trong cái khoang tủ, bởi vì lâu ngày chúng ta không mở ra. Nước thì nó có những cái tai hại rất lớn về cái mặt là mùi hôi và thậm chí là tạo hơi ẩm trong cái khoang tủ. Còn bên này chúng ta luôn luôn ý thức được là nó không có nước thì chúng ta bảo quản theo cách là khô ráo. Rồi, đó thì chúng ta có thể nhìn vào thấy được là ông này có khay nước thì phải định kỳ đổ nước, còn ông này không có khay nước thì chúng ta có thể úp được vô tư và thoải mái. Muốn phân chia chức năng thì tốn thêm tiền ở giải pháp này. Rồi, đó là những cái mà chúng ta nhìn thấy được. Còn cái mà mình nhìn thấy được là ở góc độ kỹ thuật, góc độ sử dụng lâu dài. Lâu dài đây là gì? Yếu tố sử dụng 10 năm, 15 năm, 20 năm và 25 năm thì lúc này nó mới lòi ra cái vấn đề này. Thứ nhất là cái phụ kiện inox này, mình ví dụ giá thành của một cái ngăn kéo này đi, một cái ngăn kéo phụ kiện inox này thì nó khoảng 3 triệu đi. Bên này thì nó khoảng tầm 2 triệu đi. Thì thôi, nếu mà cho lắp ráp đầy đủ nữa thì hoàn thiện thôi. Bên này cũng 3 triệu, bên này cũng 3 triệu. Hai giải pháp bằng nhau. Về mặt giá thành thì hai bên đang bằng nhau đi. Rồi, tiếp tục. Thì khi mà người ta cho chúng ta là một giải pháp tổng thể kim loại như này thì đương nhiên là nếu mà bán nhôm nhựa đi thì thằng này nó chiến thắng rồi. Bởi vì thằng này nó đâu có khối lượng bao nhiêu đâu, đúng không ạ? Nhưng không phải là chúng ta tính về vấn đề là nguyên vật liệu như thế nào, mà tính về vấn đề là người ta tập trung vô chất lượng, vô cái sản phẩm gì. Ví dụ như phụ kiện inox này thì người ta nói chúng ta là bảo hành trọn đời rét rỉ, thì cái đây là gọi là người ta cam kết là inox 304 thì không lo yếu tố rét rỉ. Nếu như trường hợp nó có nổi lên những chấm đỏ rét thì người ta đổ thừa là do cái nguồn nước chúng ta, và do chúng ta không lau chùi vệ sinh thì dẫn tới bị rét rỉ. Người ta cung cấp cho chúng ta một cái hóa chất để chúng ta lau chùi thì nó sẽ là trạng thái bình thường, nên là cái inox thì nó sẽ không bị hư hỏng. Trước đây vài năm thì có những sản phẩm rất tệ, nó dẫn tới tình trạng bị rỉ sét, gọi là inox 201. Nhưng hiện nay thì inox người ta đã làm 304 rất là tốt rồi, thì chúng ta không còn lo tình trạng bị rỉ sét đối với phụ kiện bằng inox như này nữa. Mà cái chúng ta cần quan tâm đó chính là việc kéo ra đóng lại. Kéo ra đóng lại thì đương nhiên nó liên quan tới cái bộ ray. Đây chính là bộ ray. Thì đây là một cái bộ ray nằm bên dưới cái phụ kiện inox này. Thì cái này mới là cái điểm mấu chốt chúng ta cần quan tâm này. Người ta bảo hành cái phụ kiện inox này trọn đời, và cái bộ ray này thì người ta bảo hành từ 2 cho tới 3 năm. 3 năm là ghê rồi. Đó. Thì tại sao người ta không bảo hành trọn đời như inox? Đương nhiên nó có những cái lý do. Thứ nhất là trọn đời thì làm sao họ bán được cái sản phẩm thứ hai nữa cho chúng ta, đúng không ạ? Nếu mà lâu quá không hư hỏng thì làm sao bán được? Đồ sản xuất ra đương nhiên là phải bán cho khách hàng, mà khách hàng không hư thì lấy gì thay? Đương nhiên người ta sẽ làm cái thằng này nó không được tốt, và thậm chí nó có những cái rủi ro, những cái hạn chế. Nói chung là nó không được mượt mà như chúng ta mong muốn. Một cái phụ kiện inox này mình cho tuổi thọ của nó là trọn đời. Trọn đời là có thể bằng tuổi thọ của chúng ta. Ví dụ như sống 50 năm thì thằng này cũng tồn tại được 50 năm. Nhưng mà thằng này là mấu chốt nè. Thì bộ ray này thì đương nhiên nó có số lần đóng mở nhất định. Thì như hãng cung cấp thì người ta nói cái này được khoảng tầm 50.000 lần đóng mở. Nhưng mà cũng chưa ai nói là 50.000 lần nó còn mượt mà, còn tốt được hay không. Thì trước tiên là mình nhìn ngoại quan và mình cầm, mình tiếp xúc như này thì mình thấy là trong này nó cái cơ chế chuyển động của nó này có một cái piston rút lui, mở ra đóng lại. Đó. Thì đương nhiên trong quá trình lắp ráp hoặc là quá trình sử dụng thì bụi nó có thể rớt vào trong này, nó gây cho cái quá trình đóng mở này nó sẽ cứng hơn, khó hơn. Và riêng vào cái ray này thì đương nhiên là cái lực đẩy ra đẩy vô của nó này, nó sẽ nặng hơn, rất là nặng. Nói chung là rất là nặng. Với người bình thường người ta chưa từng tiếp xúc và có sự so sánh thì người ta nói cái này nó đã rất là mượt rồi, mượt hơn rất nhiều so với những cái ray bi truyền thống. Đúng, cái này gọi là ray âm cho phụ kiện inox. Cái độ mượt của nó là có nha mọi người, có. Nhưng mà đối với mình là một người đã sử dụng và so sánh thì đương nhiên mình thấy cái giải pháp này nó rất là nặng. Và cái cơ chế chuyển động này thì mình đánh giá là nó bình thường, nó không được xịn sò cho lắm. Đây, thì khi mà chúng ta lắp cái này
thì mình thấy một điều là sau khoảng thời gian 2 năm cho đến 3 năm thì cái hơi ẩm từ cái khay hứng nước này, nó có lượng nước nằm trong cái khay hứng nước thì nó bốc hơi đi đâu ạ? Bốc hơi trong khoang tủ và thậm chí bốc hơi ngấm vào trong cái phần này, cái hơi nước đó nha mọi người. Bởi vì sao? Cái hơi nước đương nhiên rồi, những cái nơi nào bằng kim loại thì nó sẽ tác động vào hơi nước mà vào trong này, hoặc là lâu ngày bụi bặm nó rơi vào trong những cái khe này. Những cái khe này đâu có được bảo vệ đâu mọi người thấy này, nó không hề được bảo vệ, thì có thể là bụi nè, hơi ẩm nè tấn công, thì làm cho cái yếu tố bộ ray này nó sẽ gặp vấn đề sau khoảng thời gian từ 2 tới 3 năm, bởi vì liên quan tới cái khay hứng nước kia đó. Lúc này mới là lòi ra vấn đề nè, mọi người nghe rõ không ạ? Lúc này cái hơi nước đó nó sẽ tấn công cái bộ ray này và nó không được bảo vệ, thì sau khoảng thời gian khoảng 3 năm thì đương nhiên rồi, cái độ chuyển động mượt mà của nó giảm đi, nói chung là giảm đi rất nhiều, và những cái tình trạng liên quan tới bộ ray này lúc đó bắt đầu xuất hiện thì chúng ta vẫn chưa cảm nhận được, chúng ta vẫn không thấy được, bởi vì có ai chỉ cho chúng ta đâu mà thấy. Mua về vận hành nó mượt mà, khi mà chúng ta đặt full đồ lên thì lúc đó nó liên quan tới vấn đề là tải trọng của một bộ ray. Thì bộ ray đây người ta nói bây giờ nó có thể chịu tải được 30 kg. Đúng, 30 kg ở thời điểm đầu nó rất ok, nhưng mà nếu chúng ta bắt không đủ số lượng vít nè, hoặc là sau thời gian yếu tố ẩm tấn công vào trong ray nè, bụi rớt vào trong ray nè, thì cái độ mượt mà, độ chịu tải của nó chắc chắn sẽ gặp sự cố và vấn đề đó. Lúc này nó nổi ra cái vấn đề. Thì khi mà một bộ ray này nó hỏng thì sao? Chúng ta có thể mua được không? Đương nhiên mua được, người ta vẫn bán lẻ chúng ta. Nhưng mà quan trọng là những bộ ray như này thì nó phục vụ cho những cái ngăn kéo như này, những cái phụ kiện inox này. Thì khi 3-4 năm thì người ta đã đổi rất nhiều những mẫu mã khác, thậm chí là những cái kiểu ray như này người ta cũng đã cải tiến thành những cái mẫu khác. Thì lúc chúng ta muốn mua những cái bộ ray này thì dường như người ta không có để cung cấp cho chúng ta. Đó là cái điều mình thấy được. Và thứ hai nữa là muốn mua ray lẻ như này đa phần người ta ít bán. Người ta nói cái phụ kiện này cái ray này nó đi chung với cái này, thì mua là phải mua nguyên bộ, cho ai đi bán lẻ cái ray này. Cái ray này nó được lắp cho cái phụ kiện inox nha mọi người. Nó có những cái điểm cấu tạo như là cái móc ở sau nè, cái phần phía trước đây nè, đó dành riêng cho phụ kiện inox. Không phải là chúng ta mua cái bộ ray nào đó rồi đi gắn vào đâu, nó không có giống nhau. Chúng ta phải hiểu một điều là không phải là tôi mua cái ray hãng này rất tốt rồi tôi đem gắn vô trong này, là không có điều đó nha. Phụ kiện inox người ta thiết kế mọi thứ, ví dụ như cái móc sau nè, cái phần trước nè, đó mọi thứ nó đã bám dính vào nhau rồi. Nên chúng ta phải hiểu một điều là cái ray này nó dành cho phụ kiện này, khi nó hư phải mua đúng bộ ray như này mới ráp được vào trong này. Đó là cái đặc thù là như thế. Nên chúng ta phải hiểu một điều là cái này trọn đời, nhưng mà cái này thì có tuổi thọ của nó rất là rõ ràng. Người ta chỉ bảo hành từ 2 năm tới 3 năm. Thì mình không nói là 2-3 năm nó hư, nhưng mà cái độ mượt mà, cái độ êm ái của nó và cái độ chịu tải của nó sau một thời gian ngắn nó sẽ gặp vấn đề. Đó là cái điều mình thấy được, bởi vì cái hơi ẩm trong này nó rất là nhiều nha. Đây. Nhưng mà xét về mặt chức năng thì giải pháp này cực kỳ đa năng. Thì chúng ta có thể thấy được rằng là úp ly nè, úp dĩa nè, úp những cái chén dĩa nhỏ nè, những cái chén nè, và thậm chí là cái phần ống đũa, muỗng, thì trong cái khay này nó đảm bảo hết rồi. Thậm chí còn có cả phụ kiện để chúng ta bắt cái mặt cánh nữa. Quá nhiều tiện ích, nhưng mà giá thành thì chỉ trả một lần. Còn qua bên này, xét vào cái ray hộp này thì chúng ta phải thấy một điều là lắp ráp cái ray hộp này nó cực hơn, phải sản xuất cả tấm đáy, cả tấm lưng, và còn đòi hỏi người thợ người ta lắp ráp cho nó nữa, thậm chí là lắp cả bộ ray nữa, rất là nhiều những chi tiết. Thì đương nhiên nó sẽ khó hơn. Thì khi mà khó như thế này thì sao? Đương nhiên khó thì nó phải cần được đào tạo thì chúng ta mới có thể lắp được nó. Mà một khi lắp được nó thì cái mà mình thấy được đó là gì? Những cái này muốn lắp cho nó hoàn hảo thì nó đòi hỏi người thợ phải được đào tạo. Và thứ hai, tất cả những cạnh này khi mà nó đã ráp vô thì nó sẽ gọi là vuông với nhau, vuông cân với nhau. Thì khi mà một cái ngăn kéo nó đã vuông cân nằm trên một bộ ray thì yếu tố ra vào cực kỳ mượt mà. Mình ví dụ một cái gì mà nó đã vuông thì cái sự chuyển động của nó là nằm trên một cái trục đường thẳng, nó sẽ không bị xê dịch. Thì đó là lợi thế của những cái ray hộp như này. Đó là cái việc chuyển động ra vào của nó nhờ cái việc vuông vắn nó đã mượt hơn, nó đã thẳng hàng y như mọi người nhắm một cái đường thẳng. Còn bên này thì cái độ xê dịch của nó là có, còn bên này là cái độ vuông vắn và chỉ nằm đúng trên một cái đường thẳng. Đó là mọi người thấy là cái sự khác nhau giữa cái độ chính xác, cực kỳ chính xác, và một cái là có thể xê dịch. Thì để chúng ta thấy được ông này ông có lợi thế là vuông vắn cái ngăn kéo thì ra vào nó sẽ thẳng hàng, ok hơn, đúng không ạ? Rồi tiếp đến một cái ngăn kéo này thì giá thành của nó khá là cao, từ tiền nhân công, tiền đòi hỏi người thợ, và thậm chí là tiền vật liệu của nó nhiều hơn nữa. Đó, nhưng mà sắm ngăn kéo rồi không có gì bên trong hết, phải bổ sung thêm rất nhiều những cái chức năng để có thể đáp ứng được tương tự như bên này. Nhưng mà lưu ý là ngăn này chỉ để được đồ khô, không có khay hứng nước. Đây là cái phần ray của nó, ray của ray hộp này, nó nằm bên dưới để mục đích là chuyển động. Thì nhìn cái ray này mọi người thấy sao ạ? Trước tiên là nhìn nó hầm hố hơn so với cái ray này.
chắc chắn đó là điều rõ ràng rồi. Cái rây này thì nó được bao bọc bởi bên hông nè, và nói chung là phần trên và phần hông nè là những bộ phận bảo vệ cho rây không bị bụi vào. Mọi người hình dung ạ, cái rây cái tối kỵ nhất của nó là bụi bay vào bên trong làm cho nó kẹt cái vấn đề chuyển động. Thì cái rây này được bao bọc hoàn toàn kỹ. Bụi vô chỗ nào? Bụi vô nằm trên đây đúng không? Rây phủi không ảnh hưởng gì hết. Còn cái phần chuyển động của nó luôn luôn được bao bọc, mọi người thấy không ạ? Chỉ khi là chúng ta mở ra nè nó mới rớt bụi vào. Đây, đó là cái điểm hay. Thì đối với cái rây này người ta nói là có thể chịu được 40 kg, bên này nó 30 kg, nhưng mà hai cái cấu tạo của hai cái rây nó đã khác nhau một trời một vực rồi. Đó, bên này nó còn có thêm những chức năng như là nhấn mở bằng những bộ nhấn mở cơ, có thể tích hợp vào bên hông của nó nè. Đây, đấy, bên 40 và bên 30 nè, mọi người thấy làm sao? Cấu tạo đã khác nhau rất nhiều rồi. Rồi mình phân tích thêm. Xét về yếu tố là thép thì thằng này là người ta sử dụng một loại thép mình nói thẳng là có thể tốt hơn rất nhiều so với thép này, là nhìn yếu tố là ngoại quan và được nhà sản xuất người ta cung cấp thông tin. Những cái yếu tố nhựa này thì nó không bị lão hóa trong một quá trình dài chúng ta sử dụng. Lão hóa ở đây là cái nhựa thì mọi người biết rồi, nhựa dỗm thì nó phơi nắng hoặc là yếu tố nhiệt nóng thì nó bị giòn, bị nứt đi. Nhưng mà những nhựa này thì có thể tồn tại được một thời gian rất dài mà không bị sao hết, còn là nhựa không bị lão hóa. Và thép thì đương nhiên nó vẫn rỉ sét nha mọi người, nếu mà có nước, có hơi ẩm, hơi muối thì nó vẫn rỉ sét, nhưng mà nó chịu được yếu tố ăn mòn tốt hơn. Và quan trọng nhất là cái thép này người ta tính cho nó có thể chịu được cái tải trọng của những cái đồ vật trong ngăn kéo này là rất lớn. Thì khi một cái rây tốt thì nó giúp cho cái ngăn kéo ra vào được cực kỳ êm ái và chịu được tải trọng của cái ngăn kéo này. Thì mình thấy một điều là trong quá trình mình sử dụng thì nó không bị ảnh hưởng bởi cái hơi ẩm ướt, hơi nước, bởi vì ngăn đây khô ráo mà. Ngăn này nó không có yếu tố nước thì nó không ảnh hưởng tới cái rây này. Và cái rây này nó được bao bọc rất kỹ, không có bụi tấn công. Ở trong môi trường gọi là không khí trong lành, còn này là môi trường luôn luôn có hơi ẩm. Thì mọi người đã thấy là cái yếu tố là độ bền đã lòi ra đúng không? Cái tỷ lệ hư hỏng dường như bằng không, là không đi bảo hành, không bị khách hàng gọi và không bị phiền khi mà khách hàng có nhu cầu tháo ra gắn lại. Còn như bộ này thì khách hàng mà tự động mà gỡ ra á, chỉ có gọi mình qua để gắn lại thôi, bởi vì gắn lại rất là khó. Đấy, người ta không gắn được. Nhưng bộ này tháo ngăn kéo ra để vệ sinh thì ráp lại cực kỳ dễ. Đó là lợi thế của cái việc mà tháo ra gắn lại để vệ sinh ngăn kéo. Đó là về cái độ cơ động tháo lắp. Nhưng mà lắp đặt cái thằng này lúc đầu thì nó đòi hỏi là cái độ chính xác rất cao, nên không phải ai cũng lắp được cái ngăn kéo rây hộp này. Nói thì nói dễ đó, nhưng mà thực sự muốn lắp được nó hoàn chỉnh, trơn tru, nằm trên một đường thẳng thì mọi yếu tố chúng ta phải cân chỉnh một cách chuẩn xác nhất. Còn như ngăn bên này thì thực sự chỉ cần đọc qua tờ hướng dẫn thì mọi người có thể bấm viết và điều chỉnh những cái phần chốt với này. Nó rất là dễ để có thể lắp được bộ này. Chúng ta chỉ cần mày mò một xí là có thể lắp được thôi. Nhưng mà với khách hàng thì hơi khó nha. Thợ thì người ta lắp cái này rất là quen, nhưng mà lắp rây hộp là một cái điều gì đó người ta ít trải. Chỉ có những đơn vị người ta được đào tạo hoặc người ta sử dụng cái rây hộp này thường xuyên thì người ta mới lắp dễ dàng thôi. Còn với người bình thường người ta chỉ tiếp xúc cái giải pháp này là chính rồi. Nên là xét về vấn đề là bộ rây thì bộ rây này có thể tồn tại được hơn 200.000 lần đóng mở. Thì mình thấy một điều là với cái số lần đóng mở nhiều như thế thì nó có lợi về độ bền và về mặt lâu dài cho cái người sử dụng, người ta sử dụng giải pháp này. Nên là ở yếu tố là thời gian, độ bền thì giải pháp này vượt trội. Giải pháp về chức năng thì ông này vượt trội hơn hẳn. Giải pháp về yếu tố độ ướt thì ông này vượt trội hơn hẳn. Mỗi ông có một cái hay riêng. Nói như vậy thì chúng ta dùng giải pháp nào hay là dùng cả hai? Đương nhiên là cái giải pháp cả hai nó vẫn có những cái điểm rất là hợp lý. Nhưng mà cái mình lo lắng nhất ở đây là gì? Khi một cái giải pháp phụ kiện inox này và cái giải pháp này nằm cùng trong một hệ tủ thì nó hay xảy ra cái tình trạng gọi là xung đột về cái vấn đề là kéo mở ra như thế nào. Ông này là rây hộp, có thể sử dụng những phương án nhấn mở bằng điện này, nhấn mở bằng bộ nhấn mở cơ này, hoặc là có thể lắp tay nắm này, tay nắm vát này. Ông này không có thể nhấn mở bằng cơ, cũng không thể nhấn mở bằng điện. Ông chỉ có thể sử dụng tay nắm hoặc là tay nắm vát. Còn ông này thì đa dạng giải pháp tay nắm. Nhưng mà khi lắp hai ông này cùng chung, có nhiều khách hàng người ta nói bây giờ tôi thích là giải pháp là không tay nắm, thì ông này đáp ứng được mà ông này là không đáp ứng được, nên nó dẫn tới sự xung đột khi mà chúng ta lắp cùng một hệ tủ. Đó, rất là khó để dung hòa hai ông này lại với nhau. Và khi hai ông này dung hòa lại với nhau thì nó hay xảy ra tình trạng là ông này bền, không bao giờ xảy ra vấn đề gì để khách hàng phải kêu gọi, nhưng mà ông này cứ hay bị gọi miết. Nó ảnh hưởng tới cái người ta cung cấp giải pháp. Ví dụ như mình đi, mình đương nhiên là làm xong cái hệ tủ, không muốn khách hàng phải gọi tới bảo hành, bảo trì, nó rất là vất vả và nó mất lòng đôi bên. Thì chính vì lẽ đó mình đề xuất hết tất cả về sử dụng giải pháp này. Nhưng mà không phải ai cũng hiểu và sử dụng được giải pháp này một cách tốt đâu. Có nhiều người nói là bây giờ tôi thích úp đồ ướt mà anh làm cái ngăn này tôi không úp được nè, anh làm như này anh chỉ lợi được cho anh thôi mà không lợi cho tôi, anh làm cái này cho tôi liền. Ok, mình làm giải pháp này cho khách hàng.
Nhưng mà đó, mình cũng nói rõ ra những cái yếu tố nhược điểm của nó. Cái rõ ràng nhất mọi người thấy này là thằng đây 10 điểm, thằng đây chỉ có 5 điểm. Thì cái sự bất đồng và cái trải nghiệm, cùng là một cái ngăn kéo, mọi người kéo ngăn đây ra nó rất là nhẹ, nhấn một cái nó tự ra, kéo một cái rất nhẹ nhàng. Còn ngăn bên này phải dùng một cái lực mạnh hơn, gấp 2 lần, gấp 3 lần sau bên này để chúng ta rị nó ra. Riêng cái bộ ray mọi người thấy không nè. Đó. Đấy, cái này nó phải dùng lực, còn cái này thì nó nhẹ hơn. Thì mọi người cứ hiểu một điều là trong cùng một tổng thể tủ bếp mà ngăn kéo này nhẹ hơn, ngăn kéo này nặng hơn, nó gây cho cái người dùng có một cái thiện cảm không tốt về cái gì nặng hơn. Nhất là không phải lúc nào anh đàn ông nào cũng đi vào trong bếp, mà đa phần là các chị em phụ nữ thì người ta cần cái gì nó nhẹ nhàng, dỡ kéo ra, dỡ mở ra. Thì thực ra nếu như người bình thường người ta không tiếp xúc giải pháp này á, thì thằng này nó đã là 10 điểm rồi, người ta đều chọn giải pháp này hết. Nhưng mà tại vì mình đưa ra hai cái trò này, bên là ray hộp, bên là phụ kiện inox, để cho người khách hàng người ta lại lăn tăn thêm nữa là nên chọn cái nào, chọn cái này hết hay là chọn cái này hết. Đó, mình làm khó cho khách hàng. Nhưng mà thực sự mình nói rồi, mình đưa ra những giải pháp tốt nhất để khách hàng người ta có một cái suy nghĩ và khuyên họ nên chọn giải pháp nào để cho hợp lý. Nếu như tài chính thấp thì chúng ta nên chọn giải pháp này và chọn hết toàn bộ cho cả hệ tủ. Nhưng cũng lưu ý rằng khi chọn nó thì được cái lợi ích là về mặt chức năng, đồ inox, nhưng lại không đảm bảo về yếu tố ray để chúng ta xác định luôn. Còn khi mà chọn giải pháp này, tài chính nó cao hơn, cách thức lắp đặt nó cũng khó hơn, nhưng đi đường dài thì chúng ta dùng nó cực kỳ sướng. Nhưng mà khi sử dụng ray hộp thì chúng ta phải tính tới những yếu tố liên quan tới những cái đồ ướt. Ví dụ như là rửa chén xong thì chúng ta phải có một cái nơi để chúng ta úp cho nó khô ráo, hoặc là máy rửa chén rửa xong khô ráo rồi mới bỏ vào trong ngăn này, hoặc là có một cái hệ tủ trên liên quan tới úp những cái đồ ướt. Đó, chúng ta hiểu rõ được cái tủ bếp của mình có những cái khu nào để những cái đồ ướt, những cái son ướt, chén ướt, muỗng đũa ướt, thì chúng ta mới nên làm cái giải pháp này. Còn một khi mà đã không có thì tốt nhất là thôi quay lại giải pháp này. Bởi vì căn bếp chúng ta quá nhỏ, không gian nó không có rộng, thậm chí chúng ta cũng không có máy rửa chén, cũng không có một cái hệ tủ trên để úp đồ ướt, thì bắt buộc phải có giải pháp này để úp đồ ướt. Đó, nên là tùy từng trường hợp chúng ta sẽ lựa chọn khác nhau. Chứ mình từng có một cái video nó là chúng ta nên tập trung giải pháp này hơn, bởi vì nó bền, nó mượt, nó êm, nó xịn hơn. Thì có rất là nhiều những khách hàng gọi là những đơn vị thi công đi, người ta vào và người ta nói ông này nói như thế để ông bán cái bộ này, còn vùi dập cái bộ này, thì cũng không đúng. Thực ra là góc độ của mình, bởi vì mình trải nghiệm thứ nào tốt hơn thì mình thích, và mình muốn chia sẻ cái trải nghiệm của mình, cái cảm giác, cái cảm nhận của mình nhiều hơn về ông này. Đương nhiên là ví dụ như là có một cái đồ xịn hơn thì chúng ta lại thích dùng nó nhiều hơn và muốn chia sẻ nó cho mọi người. Còn cái đồ này thì mình là người làm nghề, mình hiểu rõ những cái hạn chế của nó, thì mình bắt đầu mình chê, thì đâm ra là cái góc độ cá nhân, cái ý kiến cá nhân nói rõ ra thì nhiều người ta không thích. Đó, nên là ở góc độ này mình phân tích một cách công bằng giữa hai cái giải pháp. Ông này xét về mặt chức năng thì gọi là full option, ông này xét về mặt chức năng không có option gì hết. Muốn có option thêm phải bỏ thêm rất nhiều tiền để sắm những cái ruột gan bỏ vô trong này. Đến thậm chí cái tấm lót này mọi người cũng phải sắm nè, cũng phải tính tiền cái tấm lót này nha mọi người, nó không có miễn phí đâu. Một cái ngăn kéo như này, ray hộp này, nó chỉ có hai cái thành hộp và một bộ ray thôi. Cái đáy nè là bằng gỗ hoặc bằng nhựa, thì khi mà chúng ta đổ đồ ướt, dầu mỡ lên đây, nó sẽ ảnh hưởng tới cái phần đáy ngăn kéo. Chính vì thế là cái tấm lót là mặc định phải sắm thêm. Ví dụ như cái này 3 triệu, cái này 3 triệu, sắm thêm tấm lót khoảng 200 nữa là thành 3,2 triệu. Là chưa gì hết mà thấy ông này là đắt hơn rồi nè. Ông này là còn rẻ đó, mà chức năng bên trong là đầy đủ hết mọi thứ, nhìn vô ai cũng ưng hết. Riêng những cái chén đĩa muỗng đũa như này là quá tuyệt vời rồi. Người bình thường là người ta nói sắm cái này cho khỏe chứ sắm gì cái này. Bởi vì sao? Họ không có thời gian để đi trải nghiệm nhiều, để tiếp xúc những cái bộ ray như này. Bộ ray này á thường chỉ là những người kỹ tính, những người khó tính, những người am hiểu nhiều, những người đi nước này nước kia nhiều, tiếp xúc tủ bếp này tủ bếp kia, thì người ta mới thấy được ray nó khác nhau chứ không phải giống nhau. Đây là cái phần ăn tiền nha mọi người. Độ bền nằm ở đây, tất cả nằm ở phần ray trượt này. Nói sâu xa như thế để chúng ta hiểu được rằng là đồ tốt nó có điểm gì khác, còn đồ ở mức tầm trung nó có điểm gì khác. Tại sao thằng này option nhiều mà nó không đắt hơn thằng này, mà thậm chí nó còn rẻ hơn nữa? Thì nó có lý do nằm ở cái phần chuyển động, và cái hư hỏng nhiều nhất nó cũng nằm ở phần chuyển động. Trước kia là người ta làm những sản phẩm này nè, là bộ ray nó đã tệ rồi, về mặt chức năng bên trong người ta cũng không có phân ra nhiều. Nhưng mà đến hôm nay thì mọi người thấy rồi đó, một cái ngăn kéo bằng inox nó đã có rất nhiều những option được tháo rời để cung cấp cho người dùng một cách tiện ích nhất. Cái này nếu mà xét về văn hóa của người châu Á thì chúng ta cực kỳ thích nó. Bởi vì sao? Yếu tố liên quan tới ẩm, ướt, nước, non này kia
và dùng như phế nói thẳng là dùng như phế, thì giải pháp này nó cực kỳ hợp lý. Còn bên này xét về yếu tố dùng nè, không được bỏ đồ ướt nè, đó là nó đã một cái sự hạn chế về mặt thoải mái sử dụng rồi, nó đã bị phải gò bó rồi, phải đi theo nguyên tắc rồi đó. Nên là từ đó cho chúng ta một cái góc nhìn rõ ràng hơn về hai giải pháp, để chúng ta biết được rằng nên chọn ngăn kéo sử dụng ray hộp của Plum hay sử dụng phụ kiện bằng inox với nhiều chức năng và có khay hướng nước. Đó, chúng ta tự có câu trả lời rồi đó. Mình nói luôn một điểm cuối cùng, hai giải pháp này mà kết hợp trong cùng một hệ bếp thì chúng ta phải nhắm đến cái vấn đề mở nó ra như thế nào. Mở ra là vấn đề mấu chốt để có thể dùng được hai cái giải pháp này hay không. Thường á, thì mỗi khi mà khách hàng nó là kết hợp hai ông này lại với nhau thì mình đau đầu lắm. Mình rất đau đầu cho cái việc mà nắm kéo nó ra như thế nào. Nếu mà dùng toàn bộ tay nắm á, thì không có vấn đề gì. Có nhiều người ta thích tay nắm âm nè, tay nắm vát nè, nói chung là những cái giải pháp mà ẩn á, thì hai ông này nó hay bị xung đột cực kỳ. Nên mình rất là đau khổ mỗi khi mà khách hàng nói làm cho chị 2 ngăn này, làm cho chị thêm 2 ngăn này nữa để chị để đồ khô, đồ ướt. Lúc đó là mình đã bị rối ở cái giải pháp cung cấp tay nắm hoặc là cái giải pháp nhấn mở kéo ra rồi đó. Nên chúng ta xác định một điều, một là đi toàn tập của giải pháp này, hai là đi toàn qua giải pháp này và chú ý phần bộ ray, bảo quản bảo dưỡng cho nó tốt hơn. Thế thôi, video này cũng khá là dài nhưng mà nó cũng thể hiện cái quan điểm rõ ràng về hai cái sản phẩm này. Cái nào cũng có cái tốt chứ không có cái nào tệ hơn cái nào. Chẳng qua là chúng ta thấy được bên này là đồ khô, bên này là đồ ướt, mỗi thằng nó đều có nhịp vụ riêng của nó. Nhưng mà xét theo góc độ của mình thì mình đánh giá là thằng này đi đường dài thì nó sẽ phù hợp hơn với những người kỹ tính. Còn người nào yêu thích cái nhìn ngoại quan cơ bản, nhìn vô là thích liền, chức năng đầy đủ thì nên chọn giải pháp này, khỏi phải lăn tăn, khỏi phải suy nghĩ, khỏi phải đau đầu. Và giải pháp nào thì mình cũng có cung cấp, nhất là những giải pháp phụ kiện như này, phụ kiện bằng inox và đảm bảo là nó đa chức năng như này thì cứ liên hệ với mình để mình tư vấn và cung cấp gửi cho chúng ta. Và những giải pháp ray hộp này thì thông thường là bán những bộ ray hộp này thì nó hơi vất vả hơn ở mặt là hướng dẫn chúng ta lắp đặt. Đương nhiên nó có những video để hướng dẫn và có những cách thức, nhưng mà đa phần đòi hỏi cái tay nghề của người thợ một xí nữa. Còn trường hợp muốn khỏe hơn thì liên hệ với mình tại Đà Nẵng để mình lắp ráp trực tiếp một cái bộ tủ bếp luôn, cho chúng ta khỏi phải đau đầu về cái giải pháp ray hộp này nữa. Đó, nên là giải pháp nào cũng đều được cả. Quan trọng là túi tiền của chúng ta và cái mong muốn sử dụng của chúng ta như thế nào thôi. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem hết video này nhé. Đừng quên like và có thể là bình luận bên dưới để mình có thể giải đáp những cái câu hỏi của mọi người quan tâm. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Nếu mua hàng liên hệ số điện thoại trên góc phải màn hình nhé. Chào mọi người ạ.